tung ạ. Anh em có để ý thấy là mùa đông này con cá khá là thích Đớp ăn mấy trượt. con mồi mềm nhỏ như kiểu tôm tích này không? Đấy, nó vừa đớp trượt phát hỏng luôn. Là tôi thay body luôn và tiếp tục đánh tiếp. Với những con mồi mềm nhỏ này thì tôi thấy nếu mà anh em mình kéo đều thì action của nó khá là chán. Anh em cứ đánh theo kiểu dung. Đấy, lại đớp trượt đây này. Nhẹ nhàng Và ngay con ạ. này nó lại nao vào nó ăn thêm phát nữa. Lại cắn này. Lại cắn này. Phế thế nhỉ? 2 phát luôn ạ. Cùng là nét kìa. Ôi trời ơi.